nay thì mình mới mua một con laptop ở chợ Giời với giá 200.000 thì bật nó không lên. Thì bây giờ mình sẽ tháo ra và rửa sạch men vệ sinh nó để xem bên trong nó có gì các bạn nhé. Bên trong thì đầy hóa chất đặc kít lại, chắc là mình nghĩ là cái này người ta bị rơi vào hóa chất và đã để lâu ngày rồi.
Sau một hồi tháo ra sấy khô thì cắm vào bật lại thì lại kết quả thật bất ngờ là lại lên các bạn ạ.